Hi, xin chào tất cả các anh em. Chúc tất cả các anh em một ngày mới tốt lành nha. Sáng ngày hôm nay thì mình sẽ đi cho cá Ngạc-tơ-mia và mình sẽ quay cho anh em xem ngắm cá thư giãn. Ở đây là mình đã lấy dây oxy của cái bình ấp Ngạc-tơ-mia này ra rồi nè. Bây giờ cái con Ngạc-tơ-mia nó đã lắng xuống bên dưới rồi. Cái này là Ngạc-tơ-mia Trung Quốc nha. Tại vì mình thấy cho ăn cái loại này á, nó tiết kiệm chi phí nè. Ngày xưa thì mình chế cái bình ấp này bằng một cái dây oxy ra thì nó chảy khá là chậm luôn. Bây giờ thì mình làm bằng cái van 21 này để chế như thế này. Anh em nào quan tâm thì cứ chế như vậy nha. Ok, giờ mình tiến hành mình lọc cái này và đem vô trại để cho cá ăn. Anh em nhìn cái chất lượng trứng Ngạc-tơ-mia này đã không? Nó rất là ít trứng chìm luôn. Rồi ok, bây giờ mời tất cả các anh em theo chân của mình để ngắm cá nha. Mình đang ở trong phòng cá VIP của mình nè. Trên đây là anh em biết dòng gì không? Cái này cá nhỏ quá mọi người chưa nhận ra không? Mọi người nhìn thấy cá trống bên trong không? Không thì nhìn qua bãi bên này nè. Đấy, đây chính là dòng cá Snail Leopard của mình. Để mình cho tụi nó ăn nha. Cái bộ này thì nó rất là đẹp nha mọi người. Bộ này thì nó hơi cao. Anh em nào mà quan tâm về cái dòng cá đẹp độc lạ này thì inbox riêng cho mình nha. Dòng cá này thì không có nhiều đâu. Ở đây thì chỉ có một bầy này lớn nè. Và bên đây là một bầy nhỏ hơn nè. Cái bầy nhỏ hơn này hôm bữa tiết dễ sợ luôn anh em. Mình tách đẻ xong ấy thì con cá mẹ nó đẻ ra một cái bầy cá con này xong nè. Bắt đầu là nó ở trong cái lồng đẻ khá là chật ấy. Cái nó phóng ra ngoài. Mà nó không phóng xuôi một cái là nó không phóng vào trong đây, là phóng vô lại trong hồ, mà nó phóng cách cái mặt kính này có một xíu thôi nên nó phóng ra ngoài. Cái mình nghỉ trưa xong mình ra mình thấy là nó khô ren rồi tiếc dễ sợ luôn mọi người. Con mái này mình rất là cưng luôn nha. Rồi để mình cho tụi này nó ăn. Mà không sao, cũng may là ở đây nó đẻ ra được một bầy cá con nè, chứ không nó mà nó mang theo cái tụi cá con này đi theo luôn thì chắc cũng dễ tuyệt chủng lắm. Để mình cho dưới đây ăn luôn, quay cho anh em xem nha. Này là coi red lông e đó. Cái bộ này lông e fin dày nè. Cái này thì nó còn tơ nha. Rồi để qua bên đây quay cho anh em xem thêm một cái dòng cá rất là đặc biệt. Mình cầm cái ly này đi hơi lo, tại cầm một tay nó nặng, nó cũng khá là nặng nha. Ở đây anh em đoán ra được cái dòng cá gì chưa? Đây, dòng này là tô bass riết bông cầu thêu. Đây chắc mình quay cái video này xong giống như là một cái video kỷ niệm vậy đó. Nếu quay xong rồi mình sẽ cắt tụi này gọn gàng lại luôn nha. Mình cắt phim, riết bông, tay bơi, riết bông phụ nữa. Hôm bữa thì ba em cái bên đây nó bung rất là dữ luôn nè. Mà do là mình làm cái nước nó không được ổn định ấy. Xong cái mình mới xử lý, mình mới bỏ muối vô hôm qua nè. Cái bắt đầu cái riết bông của tụi nó hơi xếp lại một tí. Cái bộ tô bát riết bông cầu theo này á, thì giống như là duy nhất bây giờ chỉ còn một mình có luôn á anh em. Nên những anh em khác thì sẽ có những cái bộ khác chứ không phải là cái bộ này nhá. Tại vì cái người mà chia cái bộ này cho mình đó là bây giờ ông bị tuyệt chủng rồi, ông cũng đang hóng mình ra lại để mình chia lại cho ông anh đó. Mọi người thấy em cá mái này không? Đó, cái rít bông rồi vây đuôi của nó cũng to quá, xong đâm ra là nó hơi cong nhẹ cái lưng này. Đấy, mình sẽ tiến hành là cắt mấy em cá mái này sau cái video này nha. Đó, bên đây thì nó còn mấy con phim rít bông vừa vừa thôi, bên kia thì nó siêu phẩm hơn nha.
Cái bộ này thì nó rất là đều và rất là đẹp, rất là hay luôn. Nó đẻ hôm bữa mình đếm là nó được 9 con, nhưng mà anh em thấy nè, nó ra được 6 con mái riết bông. Còn mấy em trống này là trống của bầy trước nha, đẹp lắm. Cái bộ này thì nó lên khá là đều luôn. Mấy em cá này là sau này nó cũng sẽ ra dày giống như là mấy em cá bên đây thôi. Cái bộ này thì cũng cho ăn vừa thôi nha, mình cũng ráng lắm, tại vì hồi trước nhập giống của cái bộ này về thì nó cũng khá là cao ấy. Nhìn cái phim nó đã lắm nha anh em. Rồi thôi, rồi để giờ mình vô trong trại mình quay cho anh em xem tiếp nha. Bên đây thì cũng có coi rét nè. Này coi rét phim dày lông e của mình đó. Có cái là mấy con này nó già rồi mọi người, già rồi, tay bơi nó teo tốt hết trơn rồi. Còn con này tay bơi bạn nó rất là bự luôn nè. Về Coret thì mình thích cái bộ này lắm. Cái bộ này nó cực kỳ khỏe luôn nha. Không hiểu sao mình nhận cái bộ Coret khác mình nuôi mình thấy nó khá là ổng ẹo, nhưng mà bộ này thì thiệt sự nó rất là trâu. Trên đây thì mình có cái bầy bột này nè. Mình cũng đã vô tới trong trại rồi, để bây giờ mình tắt máy oxy cho mọi người, để mọi người thấy máy oxy mình khủng không. Đây, hai cái máy này thì nó 900W, cực kỳ tốn điện luôn. Mà tại sao bây giờ mình tắt? Tại vì mình đi cho cá ăn Artemia ấy, rồi mấy cái lọc này nó hút Artemia vô nè, rồi cá nó không ăn được. Thì như vậy vừa lãng phí Artemia và vừa dễ bị hư nước, nên là mình xin phép mình tắt máy oxy. Mà tắt xong nghe nó nhẹ cái đầu thiệt mọi người. Máy oxy này công suất lớn, nó kêu cũng dữ lắm. Để qua bên đây mình quay cho mọi người xem nha. Ở trên đây là mấy em cá mình lai nè. Mình vẫn giữ lại đây để mình ngắm. Mọi người thấy đẹp không? Trong đây thì có mấy em cá pin leopard. Đây rất là mê, như em là Snow leopard nè. Dòng này là Silver Rado Blue. Rồi để mình xuống dưới đây mình cho cá dưới đây nó ăn nha. Dòng này là White Tiger. Đây, phương rác nè mọi người. Mình thấy là khi mà đi cho cá ăn Artemia thì mình ngắm cá nó rất là đã luôn. Tại vì nhìn con cá nó linh hoạt, nó săn con Artemia nó bơi nhìn nó rất là đẹp. Còn mình cho ăn cám thì nó nổi trên mặt nước không à, mình sẽ không có ngắm rõ cái phay đuôi của nó. Ở dưới đây là dòng cá Lutobot, rồi đến hóc môn của mình nè. Rồi mình để mấy em này lại để mình ghép giống. Cá này size khá là tơ nha. Bên đây cũng có nữa nè mọi người. Cái bộ của mình thì nó lên tay bơi nhìn khá là đẹp luôn, nhưng mà tay bơi của nó không có to giống như là cái bộ của Dumbo nha. Bộ Dumbo thì nó tay bơi to hơn và nó đậm hơn, nó cũng lên sớm hơn nữa. Đây cũng đã rất là lâu rồi mọi người mới ngắm lại Tobas ở bên mình ha. Tại hồi trước là có nhưng mà cá nó nhỏ quá, mình chưa có quay cho mọi người xem được. Và mấy này thì cảm thấy tự thú với bản thân, tự xin lỗi luôn, xin lỗi đam mê nha mọi người. Tại vì lâu nay là mình tập trung bên cái dự án phụ nhiều quá, mình dành thời gian bên dự án phụ nhiều quá, rồi mình chăm sóc trại cá của mình không được tốt á, rồi mình cũng ít ra video cho mọi người xem hơn. Và cũng có mấy anh em hay hỏi mình là sao lâu ra video vậy, rồi khi nào có video mới.
Đấy, thì thời gian này thì mình sẽ cố gắng mình ra video thường xuyên hơn để cho mọi người xem và ngắm cá nha. Và mọi người có thích cái dòng cá nào bên trại của mình thì hãy ủng hộ cho trại của mình nha. Mà nếu mọi người muốn xem về những dòng cá nào mà trại mình đang có, trại mình đang chia sẻ, thì mọi người hãy gõ trên YouTube là cái tên là Đạt Guppy Farm thì nó sẽ ra cái kênh đó nha. Tại cái kênh đó hôm bữa nó nhỏ quá, có mấy anh em tìm không ra, xong mình phải gửi link cho anh em. Ở trên cái kênh chính này của mình thì không có còn cập nhật list cá cho mọi người xem được nữa, vì nó đang bị hạn chế mọi người. Phải lo giữ cái kênh. Bây giờ mình chỉ có up cá bên kênh phụ thôi. Kênh phụ là Đạt Guppy Farm nha. Mọi người cần cá gì thì qua bên kênh đó xem và ủng hộ cho trại của mình. Mình không biết đó là giờ gắn cái link kênh ở dưới bình luận của trên cái kênh chính này được chưa? Tại vì hôm bữa nó khá là nguy hiểm luôn, rất là nhạy cảm. Trên đây cũng là Lutobass thất muôn nè mọi người. Còn nhỏ nhỏ mà mọi người thấy cái form của nó đã không? Thấy cái vây đuôi nó đã không? Đó, mấy em cá này là chỉ có ăn cám với lại ăn Artemia thôi nha. Cái này từ nhỏ đến lớn rồi. Mình ngưng trùng cũng khá là lâu. Ngưng trùng cũng phải nửa năm rồi. Ngưng trùng hồi đâu trước Tết đến giờ. Đây cá bột nè. Về cái dòng cá Lutobass bị đến Hóc Môn ở bên trại của mình thì đa phần gần như là 90% là tụi nó sẽ lên Hóc Môn hết á. Đối với những con cá mà nó gốc đuôi rộng mà bung sớm như thế này như con này là trúng Hóc Môn luôn nè anh em. Đấy, thì con này lên sớm. Thì còn những cái con mà size như thế này nhưng mà nó biết teo thì thời gian tới nó cũng sẽ lên thôi. Đây, một bò cá rất là tâm huyết ở trại của mình nha. Rồi đợi xíu để mình qua bên kia mình cho ở đây ăn mấy hồ nữa, qua bên kia quay cho anh em xem mấy dòng cá mà mình like nha. Này dòng này là rồng đỏ bị đến Hóc Môn nè. Đây là Wilcoy Soxitu. Bộ này là fin dày, lông e luôn á. Trên đây có mấy em lớn hơn nè. Đây mọi người nè, nó ra fin kiểu như này đây. Đó, nó fin dày một cục từ dưới nó lên luôn. Và cái tay bơi của nó thì cũng sẽ từ từ nó dài ra lông e nha. Cái máy này rất là đẹp. Đây là rồng đỏ Soxitu nè. Wilcoy Soxitu. Em trống này nhìn khá là dễ thương luôn nha mọi người. Em trống này là mình thấy là ngắn nhất so với những cái em trống mà trước đây mình từng nuôi luôn á. Mọi người thấy không? Từ cái đầu đến cái đuôi của nó rất là ngắn. Nhìn nó như mấy con cá mà kiểu như Molly á mọi người. Đây, dòng này là White Tiger nè. Rồi tổ bass ribbon. Mình quay cái video này xong thì mình mới làm việc ở trại mình tiếp tục được. Vì có một số dòng cá mình tuyển xuống để làm giống rồi khi mà mình tuyển xong thì
nó không còn cho mọi người xem nữa. Này, dòng này là dòng cá AB rồng lửa nha. AB rồng lửa này thì vây đuôi của nó sẽ tốt hơn so với dòng cá AB rồng đỏ. Nó vây đuôi nó dày dặn hơn. Ở dưới đây để mình quay cho mọi người xem luôn nha. Đây là rồng đỏ sọt si thu nè. Cái này là wheel retro. Cái bộ wheel coi ribbon này thì nó là fin xi lông e, có mấy con lên fin dày nhìn rất là đẹp. Để qua bên đây quay cho mọi người xem nè. Dòng này là rồng tím đấy mọi người. Ở đây là dòng cá pin leopard, là báo hồng nha mọi người. Bên đây là snout leopard super short nè. Mấy mọi người nhìn cái này là cá con nha, mà body nó cực kỳ ngắn luôn, nhìn rất là đã. Chút xíu nữa qua bên kia quay cho mọi người xem mấy cái bầy lớn lên màu, nhìn nó cực kỳ dễ thương luôn. Cái bộ này là snout bay đến hóc môn, thì mình có ghi tên lại hết để mà mình đánh dấu mình nhớ nha. Rồi cái bộ như là snout leopard nè, rồi pin leopard nè, rồi cả hai đó là nó có sọt bay đến hóc môn, rồi nó có si thu. Mình like ra thì nó cũng khá là nhiều, mình đi ra khá là nhiều ngách luôn, nên là phải ghi ra mới nhớ, chứ không thì mai mốt á rồi mình chia cá cho anh em về nó đẻ ra thế này thế kia là chết luôn. Đây là dòng cá Dumbo Tobat Bearded, có thể gọi là Beardtail, chứ Hắc Moon thì mình chưa dám gọi nha, vì bộ này mình vẫn đang like và đang cải thiện nè. Nó ra cái vây rất là đẹp rồi. Tay bơi nó thì cá tơ mà anh em thấy không? Tay bơi nó đậm và nó to, nó nhỉnh hơn so với cái bộ Hắc Moon. Bên đây cũng có một bầy nữa. Để mọi người thấy vây lưng của em cá trống nè. Rồi để xuống dưới đây quay cho mọi người xem tiếp nha. Dưới đây là cá nó cũng đói rồi, nó thấy mình đi ngang lắm, xúm lại nó đòi ăn nè. Cái này là snout leopard đấy. Làm nói chung nó cũng hơi khó nha mọi người. Tại ba mẹ nó là snout, có nghĩa là một con báo tuyết, mà nó đẻ ra thì nó vẫn có trong đó là những con báo kiểu như là báo vàng hay là báo hồng. Bề bên đây lớn hơn để mọi người xem cho dễ nha. Cái bầy này sao mình thấy nó có sọt nhiều ghê ta, mà hôm bữa mình quên ghi tên ở đây. Đây có hai em cá này rất là đẹp nè. Này là báo tuyết nè. Cái này là wheel retro.
Rồi dưới đây cũng nhiều cá lắm anh em ơi. Này là full red BDS đỏ huyết của mình. Bộ này bản màu rất là đã nha. Bản màu của nó gọi là top luôn ấy. Rồi để đây qua bên đây quay cho mọi người xem nè. Bên đây có mấy bầy Snout Leopard rất là đã. Đây, như em này là Snout Leopard nè mọi người. Còn mấy con kia thì nó lên pin. Cái màu nó như vậy chứ nó không phải là màu đỏ nha. Để mình zoom lên cho mọi người xem. Đây, mọi người thấy nó có cái chấm bi hoa văn của báo đốm không? Em trên đây thì cũng có nè. Ở bên đây nhìn mấy em cá này lùng lùng rất là dễ thương luôn. Đây dòng này là pin Leopard Super Short. Này là BDS Hóc Môn luôn nha. Bởi vì mấy em cá mà anh em đang xem ở đây á, là cá tơ. Và tụi nó sẽ còn bung nhiều nữa. Ở trên đây thì cũng có một số em là nó bung chuẩn Hóc Môn rồi nè. Như là em này nè mọi người. Rồi em này nữa. Em này thì chắc là nó lên Snout. Vì size như thế này mà nó không phải là màu lên màu hồng ấy thì nó là Snout rồi. Nhìn tụi này nó cục mịch, nhìn nó có một cục chút xíu vậy. Nhìn rất là dễ thương nha. Rồi còn ở bên đây á, là full red. Rồi để xuống dưới đây quay cho mọi người xem tiếp nè. Đây là rồng tím nè. Cái này là rồng đỏ sọ si thu. Bên này thì là một bầy tơ. Trên đây thì hôm bữa mình cũng có chia cho anh em mấy cặp rồi. Cái này Snout hết nha. Đây là Topaz Dumbo nè. Đây mọi người, cái hay hỏi mình đó là cái dòng cá Will Retro. Nhưng mà mình thông báo với mọi người ấy là cái dòng Will Retro của mình nó đã tuyệt chủng lâu rồi. Mình không còn nuôi Will Retro nữa mà hồi đó là nó đẻ đột biến ra. Đấy mình nhầm. Mọi người hay hỏi là HB Retro. Nhưng mà HB Retro thì ở bên trại mình nó tuyệt chủng lâu rồi. Hồi đó đẻ đột biến ra mấy em cá Will Retro này nè. Thì nó cũng vẫn là cái gen, vẫn là cái máu của bộ cũ nha. Mà màu nó như thế này mà nó sáng hơn. Này là Topaz rất bông này. Ở bên đây là AB rồng lửa. Bọn này thì nó đang lên màu nha.
Ở đây cũng là snail leopard này. Đây có mấy em lên chấm bi nhìn rất là đã luôn. Như em trống đây nè mọi người. Rồi để mình cho ăn mấy hồi dưới đây nữa, xong đó là mình đi làm việc thôi. Mấy em này là snail leopard, bị đến hết mùa thế này. Nãy giờ tính ra mình đi cho cá ăn á, thì nó cũng phải trên 3.000 con nha mọi người. Nếu mọi người nhìn nó cứ ít vậy thôi, mình cứ tính ra trung bình một hồ là tầm khoảng 30 đến 40 con, và nãy giờ nguyên cái chỗ này không á thì nó đã là 100 hồ rồi. Mọi người thấy cái số lượng nó khủng không? Đây là cái số lượng của trại cá bảy màu nha. Rồi ok, video sau thì mình sẽ quay cho mọi người xem ở những cái khu khác. Ở phía sau đây thì mình chưa có dọn hồ nè, mọi người thấy nước nó còn hơi thấp. Để mình dọn hồ, mình thả cá con các thứ rồi á, mình quay cho mọi người xem ở bên khu đó nha. Rồi ok, cảm ơn tất cả các anh em đã xem hết video của mình. Nếu anh em thấy video này hay á, thì hãy nhấn cái nút like để ủng hộ mình, và nhớ đăng ký kênh để theo dõi những video sau nha. Bye bye tất cả các anh em. Video sau thì mình sẽ cập nhật lại những cái dòng cá mà hôm nay mình quay cho anh em xem ở đây, để xem là mấy em cá snail leopard nè, hay là pin leopard nó lên màu nó đẹp như thế nào nha.